เ
Ở đây nhá. Con chào anh. Được cô mang nhé. Anh lên ạ. Nay là tôi mang con trâu lên thả đây và mang cái con vịt lên đây cho cô Trăng. Anh mang trâu với vịt lên ạ. Mang con vịt. Cô ở đây là mấy nay là không có chuyện gì chứ? Dạ không anh ạ. Bữa nay vẫn thấy bình thường. Không, thế là tốt rồi. Mang con vịt vào thả đây. Tức là thả cùng mấy con dê trong đấy thôi ạ. Đúng rồi, thả đây. Vâng. Chắc thả trong đấy thôi anh ạ. Thả đây. Vâng, thả cùng mấy con dê không. Ra nào. Chết một con rồi này anh. Thế là mang số đấy lên nó nóng quá nên nó chết một con rồi. Vâng. Nó lại chết nhỉ? Chắc là chồng lên nhau đặt nhau nên là chắc là nó chết. Rồi để cái bầu này nó nóng quá. Vâng. Mấy nay là cô ở đây là không gặp chuyện gì chứ? Dạ vâng, mấy nay ở đây thì không có chuyện gì anh ạ. Thế là tốt rồi. Không gặp cái chuyện như hôm trước chứ? Dạ không anh ạ. Mấy nay ở đây thì vẫn thấy nó bình thường. Thế là được rồi. Còn dê là vẫn về chuồng chứ? Vâng, dê hôm nào dê cũng về đầy đủ anh ạ. Cô cứ để ý giúp tôi là Vâng. gà dê thì vẫn đầy đủ chứ? Vẫn đầy đủ anh ạ. Hôm nay là tôi mang mấy con vịt này là đây là cho cô Trăng, với lại là tôi mang con trâu lên thả bãi ở đây. Anh mang trâu thả bãi ở đây à? Trâu ở kia thì ra đây để tôi chỉ cho cô, để cô còn biết đấy. Thì đây là con trâu của nhà tôi nhé. Dạ vâng. Cô cứ để ý giúp tôi nhé. Khu này thì cũng là hay có trộn đấy, nhưng mà tôi thả khu đây thì thỉnh thoảng là cô ở đây là cô để ý giúp tôi. Tôi thả quanh đây thôi anh. Cô để ý giúp tôi là có ai mà là lạ mà dắt con trâu của mình đi là phải báo cho tôi ngay. Vâng. Tại vì khu này trộn rất là nhiều nên là để ý. Vâng. Con này thì cái này là để ở nhà nhưng mà không có thời gian chăm nó nên là mang đây thả xuống đây. Vâng. Thỉnh thoảng thì cô cứ để ý giúp tôi thôi, không phải ở nhà chăm nó đấy, nhưng mà cứ để đây xong là chỉ còn để ý thôi. Bây giờ thì tôi xem giúp tôi nhé. Vâng. Đi xem cỏ đi. Cứ trộn con vậy. Về chuyện con của cô thì tôi ở bảng thì tôi cũng rất là cố gắng là giúp cô tìm, nhưng mà cho đến hiện tại thì vẫn chưa có kết quả gì. Vẫn chưa có anh. Vậy thì cô cứ bình tĩnh, không phải lo gì đâu. Vâng ạ. Con của cô thì chắc là sẽ không sao đâu. Tôi đã cố gắng giúp cô tìm nhất có thể nhưng mà vẫn chưa thấy. Thì cô ở đây thì cô cứ bình tĩnh mà không phải lo gì nhé. Vâng ạ. Và cô ở đây thì cô để ý giúp tôi dê gà, để ý cái trang trại này của tôi đấy. Vâng. Ở đây thì cũng hay có rất là nhiều trộn ấy. Trộn thì cũng rất là có trộn ra đây để trộn gà này, trộn dê này, thì cô để ý. Ở đây vẫn có trộn mà anh? Có, vẫn có. Thì cô để ý giúp tôi. Vâng, thế để em để ý xem. Có thì cô báo cho tôi. Vâng. Mấy nay là gạo vẫn còn chứ? Vâng, gạo em vẫn còn anh ạ. Khi nào cô thiếu cái gì thì cô phải bảo tôi nhé. Vâng, mà em thiếu thì em sẽ bảo anh sau. Thiếu gì thì phải bảo ngay tôi thì tôi mang lên cho cô. Vâng. Bây giờ thì chắc tôi cũng phải về thôi. Hôm nay là tôi cũng chỉ là mang mấy con vịt và con trâu lên đây thái. Thì cô để ý giúp tôi nhé. Vâng ạ, để em xem.
tôi thả quanh khu đây thôi, thì cô để ý là xem mà có người lạ vào đây thì cô để ý. Vâng ạ. Tại vì ở đây thì người ta rất là hay trộn gà trộn dê thì với lại con trâu thì người ta cũng là hay trộn đấy. Vâng, để em Nhưng mà có người lạ đi qua đây thì phải để ý. vâng, để em để ý. Thì bây giờ chắc tôi phải về thì cô lại. Về luôn bây giờ ạ? Đúng, về luôn bây giờ. Thế thì anh đợi một tí, em có gói mấy cái bánh ấy, thì em lấy một cái cho em cùng về. Anh cầm mấy cái bánh này về. Cảm ơn cô nhé. Lần đầu em gói rồi nên là em gói không được đẹp cho lắm. Không sao. Thế bây giờ tôi đi về đây là cô để ý chăn cậy tôi ấy. Dạ vâng. Để ý gà dê này và trâu này. Vâng. Thì tôi đi về khi nào mà có chuyện gì thì cô cứ bảo tôi. Vâng. Thế thì anh về cẩn thận ạ. Anh về cẩn thận nhé. Thì cô lại nhé. Vâng ạ.